Chào mọi người nhé, hôm nay mình sẽ làm cái clip là ráp cái máy phát cỏ động cơ 2 thì à, để mọi người cùng xem. Hy vọng là trong clip này sẽ giúp đỡ được các bạn và một phần nào đấy có kinh nghiệm và hiểu sâu hơn về cái động cơ 2 thì trên cái máy cắt cỏ nhé. Đây là cái gen nó đã bị nứt ngay đây nè. Đó, nó đã bị nứt và nó rào ra như thế này, vỡ ra như thế này. Và hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn là thay thế một cái gen mới. Đây là cái gen tôi mới mua. Đây là giờ chúng ta bắt đầu nha. Ở đây là cái ron tôi tận dụng cái ron cũ của nó nha, bởi vì ron nó còn được đấy, bi vẫn còn ngon, cho nên là tôi sẽ không thay thế cái này. Của anh gần đây này. Cái ron này là do tôi tự cắt nha.
có xăng không?